bữa đó mà khi mà phá ra bữa đó này ta bữa đó bà trai đó này cái bà trai đó nó bắt cô là sao? Nó nói rồi cái cô là cái gì nó nói là khi nó phá ra bữa đó cái cô là sao gọi là bà nói cái này pin nào vậy à? Bà nói là bà nói cái này nó cái này mà mình nói này đó vậy gì mà thế thế là nó cái gọi nó là khi là coi nhau nó àคนเนี่ยว่าจะเขียนนะเกมก็ก็ละนี่แหละเนี่ยสุดท้ายที่ว่าเราได้แต่ละมุกพามาเนาะว่าก็แต่ละผมนี่แหละเนาะบีบีนะว่ามันจะได้ว่าก่อนว่าบีเอาเลยเนาะบางทีว่าแต่ละผมเนาะว่าก็ก่อนอะไรเนาะไอ้นั่นเนาะเล็กขี้ก็ก่อนเนาะพอเนาะก่อนเต็มมาเลยฮันนี่อะไรมันอะไรเลยก่อนเต็มมาเนาะเนี่ยไอ้ตัวตาบัวก่อน cháu nào quá nào cái nào phải là cháu chó nó cũng có hai người chó này phải thế nào, còn người ta bị nó bảo